Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Cùng đồng hành với Trúc Linh ngày hôm nay là sự hiện diện của anh là Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thị trường trong những tuần vừa qua sau khi chạm hỗ trợ ở vùng 1.200 điểm thì đã có 3 tuần tăng liên tiếp, và tuần rồi thì có áp lực chốt lời ngắn hạn của một nhóm nhà đầu tư và kết tuần ngừng chân giảm điểm ở 1.262 điểm. 3 tuần tăng, 1 tuần giảm và 3 bước tiến, 1 bước lùi. Có phải là chủ đề mà anh Tuấn muốn gửi đến quý nhà đầu tư trong chương trình ngày hôm nay không anh Tuấn? Tôi nghĩ đó một cái diễn giải hoàn toàn chính xác. Dạ, vậy cụ thể là diễn biến của thị trường VN Index trong tuần vừa rồi như thế nào, và diễn biến của thị trường chứng khoán thế giới có gì đặc biệt trong tuần rồi không ạ? Có thể điểm chung là trong tuần rồi chúng ta có cái sự bán, gọi là áp lực giảm điểm nó bao phủ như toàn bộ các chỉ số chứng khoán trên thế giới đi. Chúng ta có nhìn vào khu vực cộng của Việt Nam
Việt Nam mình chúng ta đúng là có ba bước tiến một bước lùi. Dạ. Và mức giảm điểm của tuần rồi nó không gọi là đáng kể. Chúng ta có một nhịp giảm hơn tầm hơn 7 điểm mà thôi, tương đương hơn tầm 0,6%. Dạ. Và cái diễn biến của thị trường Việt Nam chúng ta thấy là nó tương đồng với gì chúng ta thấy ở thị trường châu Á nói chung. Chúng ta có một số chỉ số như kiểu Trung Quốc, chúng ta có Shanghai Composite là giảm khoảng tầm 0,4%. Rồi Ấn Độ hoặc là những số như kiểu Đài Loan thì tương đối biến động nhẹ. Đặc biệt nhất của thị trường châu Á là câu chuyện của Nhật và Hàn đi. Ở Hàn chúng ta có câu chuyện của chỉ số Kospi là tăng khoảng tầm 2,7% so với tuần trước. Thì câu chuyện diễn giải đằng sau của Kospi là câu chuyện chúng ta có được cái sự cải thiện mặt niềm tin đối với nhà đầu tư sau khi chúng ta có một cái gọi là sự kiện về ban bố thiết quân luật vào ngày 3 tháng 12 vừa qua. Thì ở đây tại Hàn Quốc thì tất cả mọi thứ đang ổn định trở lại rồi. Về Nhật Bản thì chúng ta có một sự tăng trưởng khá là nhẹ, khoảng tầm 1%, mà được hỗ trợ bởi chỉ số về tăng trưởng GDP hay là về câu chuyện lạm phát. Dạ. Nhưng về Mỹ chúng ta cũng có Mỹ là giảm tầm 0,64% đối với chỉ số S&P 500. Canada cũng giảm khá là lớn. Thì tại đây tập trung cho tất cả câu chuyện của tuần qua, Tuấn sẽ dùng một thông tin nó khá là đáng chú ý đi. Chúng ta có lạm phát gia dẫn tại các thị trường, tại các quốc gia phát triển như chúng ta có Mỹ, Đức, Pháp và Canada. Tất cả đều đang ghi nhận cái sự tăng tốc trở lại của CPI trong tháng 10, tháng 11. Và điều này nó làm giảm cái sự kỳ vọng của nhà đầu tư nói chung đối với cái biên bản dự phóng kinh tế của Fed vào tuần này, cũng như vào cái quyết định lãi suất về năm sau. Dạ. Trong tuần rồi thì có sau những cái thông tin mà anh vừa phân tích thì có sự đồng thuận ở hầu hết các thị trường chứng khoán thế giới và chứng khoán Việt Nam trước những thông tin mà chờ đợi những cái thông tin kinh tế quan trọng sẽ xảy ra trong tuần này, và cho thấy là điều đó cũng làm cho tâm lý giao dịch của nhà đầu tư trong tuần vừa rồi cũng khá thận trọng, thể hiện qua phần thanh khoản bắt đầu là suy giảm dần. Thì vậy là diễn biến của các nhóm nhà đầu tư trong tuần vừa rồi như thế nào anh? Chắc chúng ta bắt đầu với câu chuyện là cái hiệu suất giao dịch của ngành đi. Chúng ta có như Tuấn chia sẻ là trong tuần rồi thị trường chúng ta giảm khá là nhẹ, và cái sự giảm điểm ở đây sẽ được ảnh hưởng bởi bởi sắc đỏ chúng ta bao phủ gần như mọi ngành luôn, từ những nhóm ngành mang vốn hóa lớn như ngân hàng, vật liệu, bất động sản, hay là những nhóm như kiểu IT cũng đều giảm điểm trong tuần qua. Tuy nhiên mức giảm điểm nó khá là hạn chế, với mỗi nhóm ngành đóng góp khoảng tầm từ 1 đến 2 điểm giảm đối với thị trường mà thôi. Ở chiều ngược lại của thị trường chúng ta có một nhóm gọi là đặc biệt đi, tại vì nó đi ngược lại xu hướng chung. Chúng ta có nhóm dược phẩm hay là bảo hiểm, hay là câu chuyện về B&J. Thì ở đây Tuấn sẽ lưu ý với lại Trúc Linh hay là với nhà đầu tư về câu chuyện của bảo hiểm. Thì với bảo hiểm chúng ta có một cái đà tăng khá là mạnh của cổ phiếu BVH, là bảo hiểm Bảo Việt. Thì ở đây câu chuyện mà chúng ta sẽ phải để tâm là câu chuyện là chúng ta là dần nghe lại những câu chuyện từ quá khứ, là câu chuyện là nhà nước bắt đầu lên kế hoạch mà thoái vốn tại BVH. Thì ở đây chúng ta có BVH là tăng khoảng tầm 2,3% so với tuần rồi, và duy trì được cái đà tăng đó tầm 3 tuần gần nhất. Trong khi đó Tuấn sẽ lưu ý về những cái diễn biến khác của các cổ phiếu cùng ngành, như 2 đến 3 tuần trước đó chúng ta có cái sóng bảo hiểm là chúng ta có đà tăng ở một số cổ phiếu có thanh khoản cao như là kiểu MIG hay thậm chí là kiểu bảo hiểm Bảo Minh. Thì trong tuần rồi cả hai cổ phiếu này đều giảm lần lượt khoảng tầm 2,6% và 1,2% so với cùng kỳ tuần trước. Đây dẫn đến câu chuyện là chúng ta có áp lực chốt lời khá là rộng, nhưng mà đồng thời nó không có sâu. Thì nó phần nào nó thận trọng hơn đối với nhà đầu tư, xong mà chúng ta có một cái đà tăng cái dài 3 tuần đi, nó không phải là giá nó quá là tiêu cực. Hồi nãy Trúc Linh có đề cập câu chuyện về giao dịch của nhóm nhà đầu tư đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Vâng, chắc là Tuấn chia sẻ luôn. Thì trong tuần rồi chúng ta có tâm lý khá là thận trọng. Chúng ta có thanh khoản khá là thấp, khoảng tầm với giá trị giao dịch bình quân mỗi phiên nó sẽ đạt khoảng tầm 11,4 nghìn tỷ gì đấy, mới bước giảm khoảng tầm 15% so với tuần trước. Về cái diễn biến giao dịch của từng nhóm nhà đầu tư, chúng ta có khối ngoại, họ được bán ròng khoảng tầm 1,14 nghìn tỷ, với tâm điểm của lực bán ròng này xoay quanh một số cổ phiếu ngân hàng. Tuy vì chúng ta có cổ phiếu như kiểu Vietcombank, VPBank hay là BIDV, cùng với một số cổ phiếu công nghệ như FPT và CMG. Và ở đây chúng sẽ lưu ý được một cái sự nó tương đồng giữa động thái của khối ngoại với lại nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước. Đó là đối với nhóm tự doanh, chúng ta có lực bán ròng khoảng tầm 800 tỷ đồng trong tuần qua, và tâm điểm của nhóm này cũng đều xoay quanh những cổ phiếu như về ngân hàng như là VPBank, Sacombank hay là ACB. Bên cạnh đó chúng ta có sự mua lại khá là tốt đối với một số cổ phiếu, nhưng mà gọi là không đáng kể đi. Chúng ta có sự mua ròng khoảng tầm hơn 50 tỷ gì đấy đối với cổ phiếu là Thế Giới Di Động.
Thì vâng, chắc là chia sẻ luôn một số câu chuyện khác là về ETF. Dạ. Chúng ta có lượng bán ròng khá là khiêm tốn. Khiêm tốn là chúng ta sẽ có bán ròng tầm 4 tỷ thôi, 4 tỷ tầm. Đó là nó sự cân bằng giữa một số quỹ như kiểu Phú Bông với lại DCVF, MVN Diamond, cân bằng lại với lượng giải ngân đến từ MAFM, VN30. Và tôi nói chung sao câu chuyện là khá là cân bằng với nhau về mọi vấn đề. Dạ. Cũng chưa thấy có sự biến động gì đặc biệt của các nhóm nhà đầu tư trong tuần rồi. Vâng. Dạ, cũng là do là trong tuần này là ngày 19 tháng 12 sắp tới thì ngoài các ngân hàng trung ương ở Mỹ, ở Nhật Bản và cả Anh nữa sẽ công bố nhiều thông tin quan trọng về chỉ số kinh tế và lãi suất. Và trong thứ năm tuần này cũng là tuần mà đáo hạn phái sinh. Vâng, chính xác. Dạ, là có rất là nhiều sự kiện quan trọng trong tuần này. Vậy là triển vọng giao dịch trong tuần này như thế nào? Nhà đầu tư có cần lưu ý gì không anh? Chắc là về tuần này tôi sẽ duy trì quan điểm gọi là thận trọng. Và nó đâu đó nó giống với lại cái số livestream của tuần trước. Ở tuần trước tôi đã đề cập đến câu chuyện là chúng ta sẽ có những cái phiên giảm điểm nó tương đối là nhẹ thôi. Nhẹ ở đây chúng ta sẽ cần những phiên gọi là kiểm định lại cái vùng kháng cự cũ. Và cái vùng này sẽ kéo dài từ vùng 1250 điểm đến 1260 điểm. Nó không phải là một tín hiệu nó mang tính là nó tiêu cực gì cả, mà là nó sẽ là những cái diễn biến cần thiết để chúng ta có được cái sự hạ nhiệt trước khi những cái đà tăng mạnh mẽ hơn. Tại đây chúng ta sẽ phải lưu ý là chúng ta sẽ cần phải theo dõi là có thể là sẽ có tầm 1 đến 2 3 phiên nghỉ nghỉ về những cái lực giảm điểm, và khi mà thị trường chúng ta sẽ quay lại những cái vùng hỗ trợ mà Tuấn vừa chia sẻ, chúng ta sẽ phải chờ đợi những cái hành động nó rõ ràng hơn của thị trường. Và trong tuần này như Linh chia sẻ, chúng ta có một cái tuần nó khá nhiều tin tức trái chiều đến từ phía thị trường quốc tế hay là về phía thị trường nội địa. Chúng ta có một cái tuần đáo hạn phái sinh. Về câu chuyện của tuần này, Tuấn sẽ lưu ý rằng về phía quốc tế chúng ta có các cuộc họp mang tính quyết định lãi suất đến từ phía là kiểu ngân hàng trung ương của Anh, ngân hàng trung ương Nhật Bản hay là về phía của Fed. Chắc là Tuấn sẽ tách ra từng cái đi. Với Fed thì kỳ vọng chung vẫn là câu chuyện là giảm 25 điểm cơ bản, nó vẫn đúng với kỳ vọng chung của thị trường, nhưng mà Tuấn sẽ lưu ý và đặc biệt quan tâm hơn đó là câu chuyện về biên bản dự phóng kinh tế. Đối với biên bản dự phóng kinh tế vào tháng 9 vừa rồi chúng ta có sự thay đổi khá là rõ rệt về quan điểm nhiều hâu của Fed so với lại tháng 6. Đối với tháng 6 chúng ta từng kỳ vọng rất nhiều tại các lãi suất hơn, nhưng với tháng 9 chúng ta sẽ kỳ vọng là ok, trong vòng 2024 chúng ta sẽ giảm tầm 100 điểm, nhưng mà 2025 thì cái lộ trình giảm lãi suất nó sẽ chậm hơn rất nhiều, đâu đó khoảng tầm 2 lần cắt, mỗi lần khoảng tầm 25 điểm cơ bản mà thôi. Và đó kỳ vọng vào tháng 9. Đối với tháng 12 chúng ta có 2 tháng gần nhất là lạm phát hay qua chỉ số CPI và PCE đều tăng tốc trong 2 tháng gần nhất rồi, và đâu đó có khả năng rằng cái lộ trình giảm lãi suất của Fed trong 2025 hoặc là 2026 hoặc thậm chí là về dài hạn hơn, nó sẽ duy trì ở mức nó sẽ cao hơn đối với kỳ vọng của tháng 9. Và đây sẽ là một cái rủi ro mà chúng ta sẽ cần phải theo dõi. Về phía của Nhật Bản, chúng ta có hàng loạt cái chỉ số đều củng cố cho câu chuyện là BOJ có thể là họ sẽ không tăng lãi suất trong tháng 12 lần này, mà sẽ là tới đó tầm quý 1 năm sau, và đó sẽ một lần nữa khoảng tầm quý 3 năm sau. Kỳ vọng chung lần gần nhất Tuấn xem là sẽ tăng ở đó khoảng tầm từ 25 đến 45 điểm cơ bản đối với lãi suất của họ. Và này nó phải là một câu chuyện mà chúng ta cũng phải theo dõi cực kỳ sát sao, tại vì đối với tháng 8 chúng ta từng nói về câu chuyện là gọi là unwinding carry trade, tức là chúng ta sẽ có sự đảo chiều trong hoạt động carry trade, tức là chúng ta vay mượn đồng yên Nhật, chúng ta sẽ đầu tư vào những tài sản rủi ro hơn. Nhưng mà với môi trường lãi suất đang tăng cao của Nhật, với sự kết hợp của việc là đồng yên Nhật đang tăng giá trở lại, thì nó sẽ có là một cái xu hướng cần phải theo dõi. Tại vì ở tháng 8 chúng ta từng lo sợ như vậy, và khiến kỳ Việt Nam chúng ta có một phiên giảm tầm 100 điểm vào một tuần, và nó khá là đáng chú ý. Về phía của UK hay là về phía của ECB thì sẽ là câu chuyện chung là các động kinh tế đều suy yếu rồi, và nó có sự gọi là không thể tránh khỏi. Vậy vì chúng ta thấy cái sự suy yếu đến từ cả 3 yếu tố: hoạt động sản xuất, dịch vụ lẫn tiêu dùng đều suy yếu, và nó sẽ có những cái hệ lụy từ cuộc chiến của Nga và Ukraine đang kéo dài. Thì về câu chuyện của Anh, Tuấn vẫn nghĩ là mặc dù họ sẽ không cắt lãi suất vào tháng 12, nhưng đó về lộ trình sắp tới thì họ vẫn sẽ cắt lãi suất mà thôi. Và đây là những cái yếu tố mang tính gọi là khá tích cực đối với Việt Nam về câu chuyện là hạ lãi suất trong tương lai gần. Với những cái dữ liệu mà anh vừa đưa ra về Fed, về cả BOJ hoặc là về ngân hàng trung ương Anh, thì
nó có, anh nhìn rộng ra thì nó ảnh hưởng như thế nào đến bối cảnh của lạm phát và chính sách tiền tệ của những cái nước mà anh vừa đưa ra thông tin, và có hay không là ảnh hưởng đến tỷ giá của Việt Nam? Tại vì trong thời gian gần đây thì em theo dõi phần tỷ giá thì có vẻ là tỷ giá đã bắt đầu tăng trở lại sau một cái đợt giảm ngắn hạn. Thì anh đánh giá như thế nào về điều này ạ? Tôi thấy câu hỏi là khá là hay, tại vì về câu chuyện của tỷ giá nó là câu chuyện nó khá phức tạp đi. Chắc tách ra hai phần. Phần đầu tiên mới là câu chuyện sách của bên ngoài. Như Tuấn có chia sẻ ở cái bối cảnh của tuần trước đó, câu vừa nãy là câu chuyện về lộ trình cắt giảm lãi suất của Fed trong 2025 và cái lộ trình cắt giảm lãi suất của một số cái quốc gia mà chúng ta có cái lượng xuất khẩu khá là lớn, cái dừng quốc gia đó là câu chuyện về châu Âu. Ở châu Âu chúng ta có một khu vực đang có rất nhiều dấu hiệu về suy yếu về mặt kinh tế, là họ vẫn đang tích cực cắt giảm lãi suất. Thì đó là câu chuyện về mặt ngắn hạn là chúng ta sẽ có hưởng lợi ít nhiều về câu chuyện là về tỷ giá đối với họ thôi. Nhưng mà về câu chuyện mà xuất khẩu á, sẽ là câu chuyện mà khi nền kinh tế của châu Âu gặp trạng thái về mặt suy yếu thì đâu đó có khả năng họ sẽ giảm cái lượng nhập khẩu của Việt Nam. Nhưng mà yếu tố tác động về mặt thực tế và mặt con số thì tôi nghĩ là rất khó để mà tính toán ở lúc hiện tại. Nhưng mà sẽ là một rủi ro chúng ta cần phải theo dõi. Về phía của Mỹ, tại vì chúng ta thường sẽ gọi là tính cái tỷ giá chúng ta dựa trên đồng đô la Mỹ, thì đối với lộ trình cái giảm lãi suất của Fed trong 2025 có khả năng là sẽ chậm hơn so với dự kiến. Hiện tại chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng là 2 lần thôi. Nhưng mà đối với lạm phát của tháng 10, tháng 11 tại Mỹ kết hợp với hàng loạt các chỉ số kinh tế khá là mạnh như chúng ta có thị trường lao động, là với số lượng việc làm tổng mới khá là tốt trong tháng 11. Chúng ta có tăng trưởng GDP quý 3 vẫn đang tăng tốc. Chúng ta có tổng lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết tại Mỹ vẫn đang tăng tốc luôn. Thì điều này nó sẽ cho một câu chuyện là đâu có một khả năng là Fed sẽ không hạ suất trong năm sau. Tại vì tất cả mọi thứ đều tốt rồi. Và họ vẫn cân nhắc về câu chuyện lạm phát là vẫn đang gia giảm và vẫn có khả năng trở lại nếu họ nới lỏng quá nhiều mặt hiện tại. Thì trong ngắn hạn Tuấn sẽ tính về những cái factor mà chúng ta sẽ có hiện tại thôi. Một tỷ giá đúng là chúng ta có một cái giai đoạn nó khá là khó tính đây là khó tính về cái lượng inflow về mặt ngoại tệ vào thị trường Việt Nam. Khó tính hơn là câu chuyện về lộ trình cái giảm lãi suất của Fed, và cuối cùng sẽ có câu chuyện về mặt tâm lý của người đang nắm giữ đồng đô la. Yếu tố đầu tiên chúng ta phải theo dõi là chúng ta có tỷ giá đang neo ở mức giá tầm 4,3%, và cái mức giá này nó sẽ duy trì ở đó tầm 34 tuần nhất rồi. Điểm tích cực của cái việc này á, là chúng ta chưa phải bán đô từ nguồn dự trữ ngoại hối. Với lượng dự trữ ngoại hối chúng ta, khi Tuấn xem vào số liệu nhất vào tháng 8 á, là chúng ta sẽ có tầm hơn 80 tỷ gì đó thôi. Nó tương đương khoảng tầm 2,4 tháng nhập khẩu. Và nó thấp hơn rất nhiều so với cái mức khuyến nghị của IMF là khoảng tầm 3 tháng. Thì để mà chúng ta duy trì được mức này và chúng ta không cần phải bán can thiệp á, đó là một điều tích cực rồi. Tại vì so với đợt can thiệp lần cuối cùng là tháng 4 đến tháng 6 á, chúng ta bán ra khoảng tầm 6 đến 7 tỷ đô từ nguồn dự trữ ngoại hối, và làm chúng ta cái lượng nguồn dự trữ ngoại hối còn lại nó khá là mỏng. Và làm cho bản thân chúng ta trở nên mỏng manh hơn trước những cái tác bên ngoài. Đó là chuyện về mặt tỷ giá. Đó là tích cực đầu tiên sẽ là câu chuyện về mặt chúng ta chưa phải bán đồ. Mặt thanh khoản trong nước chúng ta cũng có nó khá là ổn định đi. Chúng ta có Fed những việc hạ lãi suất rồi, thì do đó trong vòng năm sau chúng ta sẽ có thêm một phần nào dư địa để chúng ta hạ được mặt bằng lãi suất chung. Nhưng mà cái Tuấn sẽ muốn lưu ý thêm là câu chuyện mà hạ lãi suất nó cần phải câu chuyện là cân bằng giữa nhu cầu, gọi là nhu cầu hấp thụ tín dụng nội địa cũng như áp lực về mặt thanh khoản đối với trong nước. Tại vì chúng ta có tháng 12 là chúng ta có hai yếu tố cần phải theo dõi. Thứ nhất là câu chuyện về mặt thông tư 02 là sẽ hết hạn, thì cái lượng mà nợ chưa được đổi nhóm ấy, nó sẽ phản ánh lên lại cái báo cáo tài chính của ngân hàng. Nhưng mà mặc dù nó không phải là yếu tố nó rủi ro đi, tại vì cơ bản họ đã trích lập hết rồi thì nó không phải yếu tố khó. Nhưng cái khó hơn chúng ta sẽ phải xử lý thế nào với cái đống nợ này. Kết hợp với câu chuyện là chúng ta có về cái lượng nợ trái phiếu doanh nghiệp á, đã được ân hạn dưới nghị định 08 của chính phủ. Thì cái lượng này sẽ quay lại trên bề mặt sau khoảng tầm 21 đến 24 tháng với nghị định, thì cái lượng này sẽ bắt đầu đáo hạn trở lại vào điểm hiện tại.
đến nửa đầu 2025 cùng với lượng trái phiếu mới sẽ được đáo hạn trong cùng thời điểm. Nó sẽ yếu tố chúng ta sẽ phải cân bằng giữa câu chuyện là yếu tố thanh khoản trong nước cùng với các yếu tố bất định ở bên ngoài. Về mặt ngắn hạn tôi vẫn nghĩ là tỷ giá chúng ta vẫn sẽ được duy trì ổn định, nhưng mà về câu chuyện dài hạn hơn tầm quý 1 hoặc là cả năm 2025 á, chắc là tôi phải theo dõi thêm vào câu chuyện là phiên bản dự phóng kinh tế của Fed vào tuần này, và có thể chúng ta sẽ phải quay lại vào tuần sau để cùng chỉ điểm và lại cho đỡ thêm. Dạ, và em nghĩ là cũng phải chờ đợi những cái chính sách mà Donald Trump đưa ra trong cái giai đoạn sắp tới nữa. Vâng, tháng 1. Dạ. Rất là cảm ơn những cái chia sẻ có giá trị và bổ ích mà anh Tuấn đã chia sẻ với em cùng các quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình, và rất mong sau những cái chương trình phát sóng tiếp theo như là lời hứa mà anh vừa hứa vừa rồi thì sẽ gặp lại anh và cập nhật thêm nhiều thông tin bổ ích nữa. Dạ. Và đến đây thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào lúc 8 giờ 30 sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của chứng khoán Mira Asset. Và đừng quên bấm kênh đăng ký và mở chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.